tham gia triển lãm VIF sau những thành công của VIF trong năm 2022. Thì thật sự là quay lại triển lãm lần này chúng tôi là khá là bất ngờ với quy mô và cái lượng khách hàng trong nước tham gia triển lãm. Là một đơn vị tham gia rất nhiều năm với VIMF thì chúng tôi nhận thấy là cái chất lượng của khách hàng cũng như chất lượng của các gian hàng ngày ngày phát triển và chất lượng cũng nâng cao dần theo từng năm. Exhibition has many conferences and network seminars together, so I hope we have a chance to promote our items and company name, and then have a good relationship in networking time. So Epson Robotics, we are the first time participating in this VIF exhibition, and we are excited to have this great opportunity and meeting many of the Vietnamese customers and the partners to face after the reopening after the COVID. Really, we are excited to meet and learn for the different opportunities from these customers. And we would like to understand the customer's pain area and give the optimum better solution from Epson Robotics. 今天呢还可以，有几个有意向的客户，应该马上就可以签订单，效果很好。Optonists joined VIMF exhibition Binh and Bac Ninh from 2017 every year, and every year we get some valuable results with this exhibition. So honestly, I already make a contract for next year. Về phía công ty thì chúng tôi sẽ rất mong muốn và chắn chắn sẽ cân nhắc để tham gia vào cái cơ hội triển lãm của năm kế tiếp. Tôi nghĩ là VIF sẽ là một cái sự kiện không thể thiếu đối với công ty Tuấn Ngà để chúng tôi có thể chia sẻ những sản phẩm của mình đến với khách hàng gần gũi hơn nữa. 明年呢，我们还会参加这个展会比较好一点。我希望明年还有北宁、平阳都一起参加。Mình thấy đây là một cái triển lãm rất là lớn, gần như lớn nhất của Việt Nam và rất là có ích cho tất cả những cái doanh nghiệp sản xuất, dù là trong nước hay là nước ngoài thì cũng rất là có ích. I saw a lot of visitors and exhibitors in this exhibition, especially for manufacturing parts, and we're also looking for partners here in Vietnam. So I think this is a good platform for exhibitors to display their latest products, their solutions. So hope to visit again in next year. Và mình cũng hy vọng là sẽ đề xuất công ty là sẽ có một gian hàng ở khu vực Bac Ninh. So regarding the exhibition is so wonderful. So we have seen so many wonderful things, and also I collected so many ideas and so many automation innovation. Thì khá là to. Trước đến nay thì mình ít đến chỗ nào mà kiểu như là nhiều cái gian hàng như cái triển lãm bây giờ mình đi khá nhiều từ bên Hà Nội đến bên này. 今回展覧会初めて来たんですけど、ベトナムでの自動化っていうのはまだまだ先の話かと思ってましたが、もういろんなメーカーさんどんどん自動化に取り組んでいて、いい刺激になりました。これを仕事に持ち帰って生かしていきたいと思ってます。はい、ありがとうございます。